Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn và một ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Thời gian qua mình cũng làm một số mẫu nhà cấp 4 nhỏ xinh với chi phí nó khoảng 200 triệu trở lại các bạn, để tư vấn đến mọi người có cái kinh phí hạn hẹp xây nhà để mình tham khảo các bạn. Và khi mà mình làm những cái video đó thì có một cái comment của một cái gia chủ là anh ơi có cái nhà 4x10 không anh? 4x10 thì nó chỉ có 40 m² thôi nha các bạn. Đây là một cái diện tích xây dựng cũng giống như là một cái mẫu nhà nhỏ nhất mà mình từng thiết kế. Và khi mình đọc cái comment của vị khán giả này là mình quyết định là sẽ tư vấn cho anh cái mẫu nhà với cái diện tích là 4x10 các bạn. Vì hiện nay thì cái diện tích này cũng rất là hiếm các bạn. Hiếm để mà bà con mình lựa chọn xây dựng với một cái diện tích nhà như thế này. Tuy nhiên mình hiểu được rằng ở trong trường hợp cái vị khán giả này họ có một cái mảnh đất sẽ rất là nhỏ các bạn, hoặc là cái kinh phí đầu tư của họ cũng tương đối thấp, chính vì vậy mà mới quyết định xây dựng với phương án diện tích là 4x10 phải không các bạn? Và đây cũng là một cái comment mà mình cảm thấy rất là tiêu biểu các bạn. Chính vì vậy mà mình lựa chọn cái comment của cái vị khán giả này để tư vấn cho anh cái mẫu nhà để anh có thể tham khảo. Đó cũng chính là cái lý do mà mình thực hiện cái video này gửi đến anh Bình cùng với mọi người tham khảo một cái mẫu nhà nhỏ xinh với một cái diện tích rất là khiêm tốn các bạn. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình tham quan và tìm hiểu cái mẫu nhà cấp 4 nhỏ xinh này nhé. Vì cái diện tích của mình nó rất là khiêm tốn, chính vì vậy mà mình sẽ lựa chọn cái phương án thiết kế cho cái mẫu nhà này đã là hiện đại các bạn. Vì cái chiều dài của nó là rất là hạn chế, chỉ 10 m thôi, chính vì vậy mà được thiết kế là cái phần sảnh là giả sảnh 0,5 m nha các bạn. Cái phòng khách kim phòng thờ là 3,5 m, phòng ngủ là 3 m, ở khu vực bếp và nhà vệ sinh ở phía sau là 3,5 m. Cái lối đi là rộng 1,1 m thôi nha các bạn. Mặt tiền của cái nhà này thì được thiết kế theo phong cách hiện đại nhằm giảm cái chi phí tối thiểu xuống thấp nhất cho cái mẫu nhà cấp 4 này. Khi mà mình nhận được cái comment của cái anh khán giả này các bạn, mình cũng cảm thấy rất là ngỡ ngàng và mình cũng suy nghĩ rất là đắn đo là với một cái mẫu nhà như thế này thì diện tích nó khiêm tốn như vậy thì sẽ làm được gì các bạn. Và sau khi mình tiến hành lên cái bố trí mặt bằng cũng giống như là cái phối cảnh của cái mẫu nhà này, mình cũng cảm thấy rất là thích các bạn. Nhỏ xinh đầy đủ công năng cho một gia đình trẻ mới ra riêng và muốn xây dựng cho mình một cái tổ ấm đó các bạn. Như vậy bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích cái mẫu nhà cấp 4 này nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đi từ dưới lên trên nha các bạn. Cái chiều cao nền thì được mình thiết kế là 450 thôi, vì cái nhà này cái chiều dài của nó khá là khiêm tốn, chính vì vậy mà thiết kế là 3 bậc tam cấp. Cái phần cửa chính thì sẽ được đặt lệch qua phía bên tay phải nha các bạn. Mình không có đặt chính diện như là những cái mẫu nhà khác để tạo một cái điểm nhấn cho cái phần mà gặp cửa lệch này các bạn. Cái phần thân nhà thì cao 3,6 m nha các bạn. Cái phần mái thì cao 1,1 m thôi nha các bạn. Và để tạo một cái điểm nhấn và một cái chiều sâu cho cái nhà này thì được thiết kế là hai cái vách cánh gà 20 phía bên trái và phía bên phải, nó sẽ liên kết luôn với cái phần sảnh ở bên trước, tạo nên một cái hình khối cho cái ngôi nhà này. Và cái cánh gà phía bên tay trái thì sẽ được đẩy lên cao luôn cho tới cái phần mái nha các bạn. Cái phần mái thì sẽ được tạo điểm nhấn bằng những cái chỉ âm các bạn, và nhấn bằng màu sơn. Cái nhà cấp 4 này thì mình không có tiến hành ốp gạch nha các bạn, và mình sẽ tạo cái điểm nhấn bằng màu sơn thôi. Và cái màu sắc mà mình phối cho cái ngôi nhà này là màu trắng làm nền, còn cái màu nhấn đó chính là màu ghi tím nha các bạn. Đây chính là một cái màu sắc mình rất là trầm, rất là đẹp. Việc lưu thông gió và ánh sáng rất là tốt các bạn. Mình sẽ lấy gió và ánh sáng đến từ cái phần các khoảng sân trước, cái phần cửa hậu phía sau và phía bên khoảng hở phía bên trái và phía bên phải của cái ngôi nhà này. Cái phần sảnh 0,5 m thì sẽ được đúc bê tông nha các bạn. Từ cái phần sảnh này trở ra phía sau thì sẽ được làm tôn một mái. Với cái chi phí của cái nhà này mình sẽ phân tích ra làm hai phần là về phần vật liệu và nhân công. Với cái diện tích xây dựng là 40 m², thì về hoàn thiện vật liệu và nhân công thì mình lấy là 4 triệu 1 m² nha các bạn.
Thì như vậy cái mẫu nhà này hoàn thiện xong nó sẽ là 160 triệu nha các bạn. Còn về nhân công của cái nhà này thì nó sẽ dao động khoảng từ 1 triệu cho đến 1,1 triệu một mét vuông. Như vậy là mình sẽ đi tìm hiểu xem cái mẫu nhà này là 160 triệu thì mình sẽ làm được những gì nha các bạn. Về cái phần gạch nền đó thì mình sẽ chọn cho gia chủ là cái gạch nền là 80-80 nha các bạn. Vì gạch nền 80-80 nó rất là hợp thời và ẩn chứa bên trong nó rất là nhiều những cái công nghệ mới, gạch bóng kính và thịt đá các bạn. Còn về cái phần cửa thì cái cửa 4 cánh thì sẽ được chọn là cửa nhôm sinh pha màu trắng, còn lại cửa sổ và cửa đi phía bên trong thì sẽ được chọn là cửa nhôm zin hua hệ 1000 nha các bạn. Còn về cái phần trần thì sẽ được chọn là trần thạch cao dựng cấp tại cái vị trí phòng ăn và phòng khách, còn lại những cái vị trí còn lại thì sẽ được thiết kế là trần thạch cao phẳng nha các bạn, nhằm giảm cái chi phí trần thạch cao xuống thấp nhất nhưng vẫn hoàn thiện cái công tác trần thạch cao, giúp cho ngôi nhà này đã càng trở nên cứng cáp, sang trọng và tăng tính thẩm mỹ lên nha các bạn. Về cái phần cái chân nền cao 450 này thì mình sẽ chọn là ớt gạch tại những cái vị trí 3 bằng tam cắt, còn cái vị trí còn lại cái chiều cao nền thì sẽ được ốp đá trẻ nha các bạn. Ngoài ra thì ở cái nhà này thì mình không có thiết kế cái gam dốc để cho xe chạy lên, chính vì vậy mà mình sẽ làm một cái dĩ sắt với một cái độ xéo của những cái bậc tam cấp này, giúp cho xe mình đi lên xuống được thuận lợi hơn và giúp cho ngôi nhà mình nó trở nên đẹp hơn. Trong cái trường hợp mình sẽ không có khui cái gam dốc các bạn. Với 160 triệu để hoàn thành cái ngôi nhà này thì cái phần móng thì không có sử dụng những cái phương pháp gia cố nền như là ép cọc hoặc là ép đường tràm. Ở đây trong trường hợp này mình sẽ sử dụng cái biện pháp là móng đơn trên nền đất tự nhiên, không sử dụng những cái biện pháp gia cố bằng đường tràm nha các bạn. Hay những cái anh thợ phía bên ngoài người ta còn gọi là cái móng đơn hoặc là móng giả nha các bạn, nhằm giảm cái chi phí tối thiểu xuống thấp nhất cho cái ngôi nhà này. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ gửi đến anh mình với cái mẫu nhà 4x10 cùng quý vị bà con cô chú bác và anh chị, mình có thêm một cái mẫu nhà cấp 4 giá rẻ được thiết kế theo các phong cách hiện đại nữa, để mình lựa chọn tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Dù cái ngôi nhà này cái diện tích xây dựng nó khá là khiêm tốn các bạn, không có hoành tráng lắm, nhưng mà sau khi hoàn thành xong cái sản phẩm là mình cũng cảm thấy rất là thích các bạn. Nó rất là nhỏ xinh, rất là dễ thương, đầy đủ công năng, với một cái chi phí được xem như là thấp nhất tại cái thời điểm bây giờ là 160 triệu, rất là phù hợp với những cái gia đình trẻ mới ra riêng các bạn. Mình có một cái chi phí rất là hạn hẹp để chuẩn bị xây nhà, và cũng rất là hy vọng thông qua cái video này mình chia sẻ sẽ giúp cho mọi người giải tỏa hết tất cả những cái thắc mắc khi mà mình cầm một cái số tiền rất là nhỏ trong tay để mà mình tiến hành mình xây dựng. Video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Nếu mọi người quan tâm cũng giống như là có thắc mắc gì thêm ở cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể đi phân tích hết và chưa thể bộc bạch hết để mọi người có một cái sự hình dung được tốt hơn. Cái điểm đặc biệt trong cái ngôi nhà này là vì sao là mình phải giả sẵn các bạn, vì cái giúp cho ngôi nhà này nó đầy đủ công năng, và nó vì cái chiều dài của ngôi nhà này nó rất là hạn chế, chỉ 10 mét thôi. Chính vì vậy mình không thể kéo cái sảnh ra 1 mét và 1,5 mét nữa, nhằm giúp cho nó tối ưu hóa cái diện tích và cái công năng sử dụng cho các bạn. Cái phần nội thất ở bên trong thì mình sẽ không tiến hành ốp gạch nha các bạn, chỉ sử dụng cái điểm nhấn bằng màu sơn thôi, vì cái kinh phí của cái mẫu nhà này mình cũng hạn chế thôi các bạn, chỉ ốp gạch tại một số vị trí mà cần thiết, cũng giống như tạo điểm nhấn như là cái vị trí bếp và nhà vệ sinh thôi nha các bạn. Và mình cũng xin lưu ý là với một cái chi phí 160 triệu thì hoàn thiện ở cái công đoạn là lát gạch, gắn cửa và sơn bê trần thạch cao nha các bạn. Còn những cái phần nội thất ở bên trong là chưa tính nha các bạn, và phần này mình cũng nêu rõ để mọi người được hình dung tốt hơn. Và cái chi phí bên mình đưa ra thì hiện nay thì nó chính xác khoảng từ 80 cho đến 90% các bạn. Với cái mẫu nhà này thì cái giá nó sẽ dao động tùy thuộc vào cái khu vực mà mình xây dựng, cũng giống như là cái cách mình trang trí nha các bạn. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm là một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà cấp 4 nhỏ xinh này nha các bạn.